15 PD rồi mình tận dụng để cắt plasma đó. Em mới đang cắt không phải còn em cắt đây là một cái máy phí 22 cái này tôi bán khá lâu chục năm này rồi nên văn phòng tôi để sửa tôi để xử lý đại tu cái này cho êm du luôn như này khách hàng để hơi bẩn phí chục vít đến tận em mới dừng cái là tự động khi nào mà tôi áp xuống thì nó là tự động nó chạy trở lại nhé. Nếu chị quan tâm tôi mới đăng ký thì chị có thể liên lạc với tôi qua số điện thoại là 0985 55 00